Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nghe nói chỉ có những người X trên 200 mới có thể giải được bí mật của cuốn nhật ký này. Một cuốn nhật ký bình thường của một cậu bé. Bên trong có vài ngày tháng nhìn qua có vẻ không quan trọng, ẩn chứa một sự thật khiến người ta phải rùng mình khi suy nghĩ kỹ. Ngày mùng 8 tháng 5 năm 2024, hôm nay là ngày làng tôi dâng lễ. Bố đã biến mẹ thành một con bướm. Bố nói là sau hôm nay mẹ sẽ biến thành một con ngỗng xương. Nhưng lễ dâng đã bị cháy lớn. Tôi hỏi bố liệu mẹ có bị cháy chết không? Bố không nói gì, chỉ lấy từ đống tro tàn ra một cái xương chưa cháy hết và ghép đầu lại với nhau. Mọi thứ trên đây là từ nhật ký mà học sinh của tôi giao. Tôi đã chia sẻ nó vào nhóm trò chuyện. Không ngờ, những ngày tháng có vẻ không quan trọng trong nhật ký lại gây ra cuộc thảo luận rộng rãi trong nhóm. Cuối cùng, sau những suy luận của mọi người, chúng tôi đã phát hiện ra một sự thật đáng sợ được giấu kín ở trong một ngôi làng hẻo lánh trên núi. Dưới sự sét đặt của bố tôi, xương được xếp thành hình con bướm. Người trong làng nói mẹ đã biến thành một con ngỗng xương, trở thành thần linh trong miếu thờ, sẽ bảo vệ mọi người. Bố và tôi đều cười. Câu chuyện kỳ lạ kết thúc ở đây. Đây là một câu chuyện bịa đặt sao? Nhưng khả năng miêu tả của một đứa trẻ có hạn, không thể nào miêu tả chính xác như vậy. Tôi không bỏ cuộc và lật thêm vài trang. Những trang này có nội dung bình thường, ghi lại những việc vặt vãnh hàng ngày. Nhưng trong một trang đầu có viết, bố mẹ đã cãi nhau. Tôi vô thức nhìn qua ngày tháng, nhận thấy có điều gì đó không ổn. Trong nhật ký, ngày bố mẹ cãi nhau là ngày mùng 8 tháng 5 năm 2024. Tiếp theo tôi lật đến trang mẹ mất. Ngày trên đó lại là ngày mùng 5 tháng 5. Làm sao có thể như vậy? Mẹ đã chết rồi. Sao lại có thể cãi nhau với bố? Có lẽ là do ghi nhầm ngày tháng. Tôi cầm cuốn nhật ký, không nhịn được mà mở ra đọc lại một lần nữa, cố gắng tìm thêm manh mối. Cuốn nhật ký này như một chiếc chìa khóa, mở ra công tắc ác ý sâu trong lòng tôi. Tôi thừa nhận tôi không phải là người tốt vì tôi lấy lý do yêu thương mà vô tư xâm phạm vào gia đình người khác. Nghĩ đến đây, tôi không thể không run rẩy và muốn bật cười. Vì vậy tôi chia sẻ chuyện này vào nhóm. Đây là một nhóm chỉ dành cho thành viên. Thường tôi giấu kín nó đi. Trong nhóm có những người giống tôi, có một sự tò mò gần như bệnh hoạn với những câu chuyện kỳ quái. Giờ còn có lễ dâng người để cúng tế à? Tôi cảm thấy đây giống như một câu chuyện mà bố bịa ra để rước mẹ. Người sau chắc chắn là tự bịa chuyện rồi. Quá giả tạo. Có phần tiếp theo không? Tôi trả lời họ, tất nhiên là không. Giờ tôi sẽ chụp lại tên trên bìa cho họ xem có phải là ai trong lớp chúng ta không. Nhưng khi tôi vội vàng lật lại bìa sách, tôi đã ngớ người. Trên bìa màu xanh có ghi bằng bút bi tên Trần Lạc. Nhưng trong lớp chúng ta không ai tên là Trần Lạc. Vậy cuốn nhật ký này từ đâu ra? Có thể là trò đùa của mấy đứa nhỏ trong lớp, hoặc là nhật ký của lớp khác bị lẫn vào. Tôi gọi trưởng lớp lại hỏi xem chuyện gì xảy ra. Trưởng lớp cười cười, giọng nói của cậu ấy như một người lớn. Đây là nhật ký của Trần Lạc. Cậu ấy chỉ thiếu một nét phẩy mà thôi. Nghe thấy cái tên này tôi có cảm giác nghẹn lại. Sao lại là cậu ấy? Trưởng lớp nhìn sắc mặt tôi, cẩn thận nói, thầy ơi, nghe tôi khuyên một câu. Đừng quan tâm đến Trần Lạc nữa. Lý do trưởng lớp nói vậy, tôi hoàn toàn có thể hiểu được. Vì ngôi làng mà họ nói đến không phải là sự thật. Họ bảo người trong làng này rất dễ nhận ra. Họ đều có một khí chất kỳ lạ. Trần Lạc cũng không ngoại lệ. Nhưng chẳng ai có thể giải thích được cái khí chất này đến từ đâu. Chỉ mơ hồ nói bạn nên tránh xa người trong làng đó. Xa ra, suy nghĩ mãi, tôi quyết định tìm Trần Lạc để nói chuyện. Nhưng lúc này tiếng chuông tan học vang lên. Tôi vội vàng đi vào lớp, nhưng cuối cùng tôi đến muộn. Trong lớp không còn ai nữa. Tôi cảm thấy hơi thất vọng, nhưng tôi vẫn không cam lòng bước đến bàn của Trần Lạc. Tôi muốn xem liệu có chút dấu vết nào không. May mắn thay trong cái lỗ tre của Nhiên có thứ gì đó. Đó là một cuốn sổ tay, bìa sổ có hình con bướm làm từ xương. Trên đó có dấu vết đã được tẩy xóa bằng cục tẩy. Không nghi ngờ cuốn sổ này chắc chắn có liên quan đến cuốn nhật ký trước đó. Vậy là tôi cầm cuốn sổ tay trở lại văn phòng. Phần đầu của cuốn sổ chỉ là những ghi chú lộn xộn, không có gì đặc biệt. Nhưng khi tôi lật từ sau ra trước, ở vài trang cuối sổ, có 4 đoạn viết không liên tục. Chúng lần lượt là ngày dâng lễ của làng sắp đến. Mọi người trong gia đình đều rất vui. Bố nói ông nội, chú hai, chú ba đều từng làm ngỗng xương. Ai được chọn làm ngỗng xương thì sẽ vào miếu tổ làm thần linh. Bố nói câu này và liếc nhìn mẹ. Mẹ thấy vậy có chút hoảng sợ. Hôm nay tôi lén vào miếu tổ, bên trong tối om có nhiều mạng nhện, nhưng không có thần linh nào cả. Về nhà tôi bắt đầu sốt. Bà tôi nói tôi bị dã mất linh hồn. Bà đã gọi bà Đồng đến chữa bệnh cho tôi.
Nhưng tôi lại khỏi bệnh, ngược lại là bác sĩ Trần Đất đến cùng chữa khỏi cho tôi. Ngày 12 tháng 5, hôm nay bà tôi cho heo ăn. Bà đột nhiên nổi giận dữ. Cuối cùng chúng tôi bị bà đuổi đi. Tôi bị oánh rất đau. Không còn cách nào, chúng tôi chỉ đành rời đi rất xa, ở lại nhà bà ngoại trong núi. Ngày 16 tháng 5, bố lại bắt đầu oánh chúng tôi. Giá mà bố chớt đi thì tốt. Nhân tiện hôm nay chú đến thăm và an ủi mẹ. Mẹ trở nên vui vẻ. Nhưng mẹ nói sau này tôi không thể gặp chú nữa. Đọc xong vài đoạn này, một cảm giác mãnh liệt đã đẩy thẳng vào đầu tôi. Tôi không thể kiềm chế được niềm vui trong lòng. Mở nhóm riêng đó ra. Tiếp tục chia sẻ phát hiện của mình. Nhanh chóng, một anh chàng tên Hải Khoát Thiên đã đưa ra một câu hỏi. Các bạn có để ý đến ngày tháng không? Có vẻ rất kỳ lạ. Tôi quay lại xem câu này, quả thật chỉ có 2 đoạn ghi ngày tháng. Còn 2 đoạn kia thì không có. Anh Đồng, phân tích đi. Ha ha, nội dung thật sự rất kỳ lạ. Anh bạn chê bài tập nói sao? Tôi nhìn ngày trên sổ tay, rồi nhớ lại 2 ngày tháng trong cuốn sổ. Lần lượt là ngày mùng 5 tháng 5, ngày mùng 8 tháng 5. Có thể đây là gợi ý mà Trần Lạc cố tình viết. Liệu một đứa trẻ có thể nghĩ đến những điều này không? Dù sao thì, nếu đó là gợi ý thì có nghĩa là gì? Các bạn còn nhớ tên trên bìa cuốn nhật ký không? Trần Lạc đúng không? Còn cái sau, không phải nói là Trần Lạc viết sai tên sao? Nhưng cái lỗi này không nên có. Chữ Lạp phải viết trước chữ thập rồi mới đến hạnh phúc. Không ai lại viết chữ hạnh phúc trước rồi mới viết thập. Thật kỳ lạ. Nhóm im lặng một lúc. Theo thói quen viết của người bình thường, đúng là như vậy. Hải Khoác Thiên tiếp tục phát biểu. Vậy là Trần Lạc đã nói dối. Anh ta căn bản không viết sai, mà là cố ý bỏ chữ thập đi, chỉ để lại chữ hạnh phúc. Liệu có phải đang ám chỉ là một phép trừ? Chữ 11 có 5 nét. Liệu có phải ý là trừ đi 5 không? Chắc chắn là một con số rồi. À đúng rồi. Ngày trong nhật ký và sổ tay có nhắc đến các ngày mà. Đúng rồi, trong nhật ký đều là chuyện xảy ra vào tháng 5. Vậy là ngày 31 tháng 5 trừ đi 5. 31 đến 5 bằng 26. Vậy 26 có nghĩa là gì? Đây chính là chìa khóa giải đố. Hải Khoác Thiên tiếp tục đùa giỡn. Không phải là thầy giáo văn đâu. Phản ứng đầu tiên là chữ cái. Trong nhóm có một thầy giáo tiếng Anh cũng nghĩ ra ngay lập tức. Chúng tôi đồng thời gửi 2 chữ cái vào nhóm. Hải Khoác Thiên gửi một biểu tượng cười và nói được rồi. Vậy là thú vị rồi đây. Trong nhật ký có đề cập đến bố. Ngày là 5 tháng 5. Ngày mùng 8 tháng 5, ngày 12 tháng 16 tháng 5, tương ứng với 26 chữ cái là yêu. Nhưng phải đổi chỗ yêu và em. Vì trong nhật ký, mẹ bị rớt vào ngày mùng 5, nhưng lại có cuộc cãi vã với bố vào ngày mùng 8. Điều này có nghĩa là anh ta cố tình viết sai nhật ký. Vì vậy sau khi đổi chỗ, cái chúng ta nhận được là một từ đơn giản hên giúp đỡ. Nhóm trong phút chốc bùng nổ. Mọi người đều nhận ra một điều, chìm đắm trong sự cầu cứu. Khi bí mật này bị khám phá, đầu óc tôi đột ngột nổ tung. Ngay lập tức có ý kiến phản đối trong nhóm. Học sinh tiểu học không thể tạo ra câu chuyện như vậy. Người thật sự cần cứu giúp. Tại sao lại phải chơi trò suy luận như thế này? Một Hải Khoác Thiên không nói lời nào. Lúc này có kế hoạch. Nhưng nếu là trẻ con, liệu có ai đứng sau ra hiệu để nó làm như vậy không? Giả sử có người cố tình bịa ra câu chuyện để Trần Lạc chép vào vở. Vậy động cơ của việc làm này là gì? Tại sao lại phải cầu cứu một người thầy giáo chưa từng gặp bao giờ? Chẳng phải báo cảnh sát sẽ hiệu quả hơn sao? Nhưng nếu không thể đi con đường báo cảnh sát được thì sao? Chú Thớt không phải đã nói là ngôi làng rất hẻo lánh sao? Biết đâu không thể sử dụng điện thoại hay gì đó. Và người đó cũng bị theo dõi rồi. Vậy làm sao báo cảnh sát được? Đó chỉ là suy đoán của bạn thôi. Hãy đi hỏi người khác đi. Nếu là giả, chắc chắn bạn không phải là người đầu tiên bị trêu đùa đâu. Tôi nghe theo lời khuyên của ông anh rất người trong nhóm. Hỏi thầy toán và thầy tiếng Anh. Phản ứng của họ rất kỳ lạ. Thầy tiếng Anh đầu tiên ngẩn người, rồi với vẻ mặt kỳ quái bảo tôi rằng có. Một lần trong tiết học tiếng Anh, Trần Lạc đã viết tất cả từ vựng trong bài kiểm tra là heo. Tôi chú ý thấy khi thầy tiếng Anh nói điều này, ánh mắt của thầy rất hoang mang, tiếng cười cũng có phần gượng gạo, còn thầy toán thì không trả lời câu hỏi của tôi. Thầy kéo tôi qua một bên, với vẻ thần bí nói với tôi, cậu biết là trường sẽ định kỳ đến thăm gia đình chứ? Chà, ai vào trường này cũng phải trải qua chuyện này. Cái Trần Lạc đó, tôi cũng phải cứng rắn đi thăm gia đình. Cậu không biết đâu, cái làng của hắn rất kỳ lạ. Vừa mới vào đó cứu hắn,
Nói đến đây thì thầy bỗng dừng lại, tôi ngẩng đầu lên. Hóa ra là giáo vụ trưởng đã đến. Thầy Toán phản ứng rất nhanh. Ngay lập tức vờ như không có chuyện gì, nói với tôi, thầy Lưu à, có thể nhường tôi nửa tiết học tiếp theo không? Giáo vụ trưởng đang đi qua chỗ chúng tôi. Tôi chú ý thấy ánh mắt của giáo vụ trưởng nhìn thầy Toán. Có chút cảnh báo. Trán của thầy Toán lập tức xuất hiện một lớp mồ hôi nhỏ. Sau đó chúng tôi quay lại văn phòng, hai thầy giáo lại ngầm đồng thuận, không nói thêm về chuyện này nữa. Tôi đã gửi những tiến triển mới vào nhóm, hy vọng các anh em có thể giúp phân tích thêm. Một người trong nhóm ngay lập tức phản ứng, cái người sống ấy, chắc không phải thật chứ? Đúng rồi, chủ thớt không phải đã nói, ngôi làng đó rất kỳ lạ, ai cũng tránh xa. Đúng rồi, còn có mùi trên người Trần Lạc, họ nói đó là mùi chớt. Có phải là mùi xác chết không? Tôi là công nhân lò hơi. Mùi thi thể khác với mùi của những thứ khác. Đúng là khác, mọi chuyện được những người này nói càng lúc càng kinh dị và quái lạ. Có người không nhịn nổi nữa. Đừng có nói bậy nữa, nó đã bị phơi bày từ lâu rồi. Tôi thấy các bạn cũng chẳng khác gì những ngư dân trong làng. Chẳng phải là không nghe thấy về ngôi làng hẻo lánh đó sao? Mấy người không thích tắm thì sao? Nhìn thấy hai nhóm sắp cãi nhau. Lúc này một người có biệt danh đầu chuột nói rằng, tôi phát hiện một điều kỳ lạ. Các bạn xem, trong nhật ký những câu này có vẻ mâu thuẫn. Tại sao bà lại nổi giận sau khi cho lợn ăn? Chắc là bà đã phát hiện điều gì trong lúc cho lợn ăn, mới tức giận và đuổi Trần Lạc cùng ba đi. Có lý đấy, nếu là vụ án rớt thì cái gọi là xương ngỗng thực ra chỉ là cái cớ lừa trẻ con. Sự thật có thể là ba rớt mẹ, rồi đem xác của mẹ trộn vào thịt lợn cho lợn ăn, sau đó bị bà phát hiện, có thể lắm đấy. Sự thật là bố đã rớt mẹ, rồi chôn xác mẹ vào xác lợn và cho lợn ăn xác mẹ. Cuối cùng bị bà phát hiện. Có thể lắm, con lợn đó là động vật ăn tạp, đừng nói là lợn, tôi đã từng thấy. Chúng ăn nội tạng của đồng loại mình. Lúc này nhóm chat nổ tung, họ có vẻ tin tưởng vào lý luận của mình và bắt đầu tìm các chứng cứ mơ hồ. Thấy chuyện đang phát triển theo một hướng kỳ lạ, tôi vội vàng nói, không phải mọi người không nhận thấy một điểm kỳ lạ sao? Tại sao Trần Lạc và bố lại bị bà đuổi ra khỏi nhà, mà lại đi tới nhà bà ngoại? Không thấy lạ sao? Cái người im lặng lâu rồi, Hải Khoác Thiên, cuối cùng đúng vậy, nếu bố rất mẹ, tại sao ông ấy lại đi đến nhà mẹ vợ? Nếu là để bịt miệng, thì tiếng động không phải sẽ lớn hơn sao? Tôi đột nhiên hiểu ra. Đúng rồi, có lẽ người chết không phải là mẹ. Nếu người chết là bố, làm bà phát giận là vì phát hiện xác con trai bà bị trộn vào xác lợn. Vậy nên bà đuổi Trần Lạc và mẹ ra khỏi nhà. Và việc họ về nhà bà ngoại chẳng phải hợp lý sao? Đúng rồi, các bạn nhìn vào nhật ký ngày 12 tháng 5. Bố đã nói những người đã từng làm vật tế là chú hai, ông nội, bác lớn. Tất cả đều là đàn ông, phải không? Tại sao bỗng nhiên lại có mẹ, một phụ nữ? Điều này rõ ràng là không hợp lý. Ngay lập tức nhóm chat lại bắt đầu tranh cãi. Có người khẳng định là có lẽ cùng cho người sống, có người kiên quyết cho rằng bố đã rớt mẹ. Cuối cùng họ cãi nhau không ngừng. Đừng cãi nhau nữa. Mọi người không phải đã đề cập đến việc có một chuyến thăm nhà sao? Tôi nghĩ bạn có thể thăm nhà Trần Lạc để biết. Chỉ cần hỏi Trần Lạc là được mà. Cậu ấy không phải là không đi học. Xin lỗi các bạn, tôi bận điều tra nên quên nói. Gia đình Trần Lạc đã cho cậu ấy nghỉ học 3 ngày. Cậu ấy vẫn chưa đến trường. Tôi nghĩ cũng nên đi thăm nhà. Dù không thu thập được thông tin gì về vụ giết người, nhưng ít nhất sẽ biết người sống là bố hay mẹ. Cuối cùng, sau cuộc cãi vã, mọi người đã đồng ý yêu cầu tôi đi thăm nhà. Vậy nên tôi phải lấy hết can đảm gõ cửa phòng hiệu trưởng để đề xuất yêu cầu thăm nhà Trần Lạc. Hiệu trưởng rất ngạc nhiên, nhìn tôi với ánh mắt mang vẻ phức tạp. Một lúc lâu sau, ông ấy thở dài nhẹ nhõm. Thầy giáo, tôi biết thầy là một giáo viên có trách nhiệm, nhưng chuyện này không còn thuộc quyền quản lý của thầy nữa. Trần Lạc đã chuyển trường rồi, phải biết rằng chuyện này không tốt cho thầy đâu. Chuyển trường rồi thì còn nói gì nữa? Sự thật là tất cả những gì thầy nói đều là do thầy bịa ra, đúng không? Đừng có giấu giếm nữa. Nói đi, người sống sót cuối cùng là ai? Ngay cả việc chuyển trường cũng cần phải làm thủ tục. Là mẹ đã làm thủ tục cho cậu ấy. Không ngờ người sống sót thật sự là mẹ, Hải Khoác Thiên. Anh bạn thật tuyệt vời. Tôi nghĩ thứ tự đúng của nhật ký sẽ là bố trước hết loại bỏ chuyện cùng tế. Mẹ không đồng ý, bố đã oánh Trần Lạc và mẹ. Đây là chú đến, thảo luận với mẹ và rất chớt bố. Sau đó chú mời bố uống rượu. Khi uống rượu đã rớt mẹ và bố.
xác đã bị trộn vào thức ăn cho heo và bị bà phát hiện. Vì thế bà đã đuổi mẹ và Trần Lạc về nhà bà ngoại. Phản ứng của bà không phải rất kỳ lạ sao? Con trai của bà bị rớt. Bà không nên tìm mẹ để báo thù sao? Đây chính là bằng chứng khác rằng chú đã rớt bố. Chính là vì bà sợ chú có sự trả thù, mới chỉ dám đuổi mẹ đi. Ý nghĩa là gì? Khi bố ra ngoài, trong nhà chỉ còn lại bà và mẹ, như vậy mẹ có thời gian để gây án, chỉ có thể là thời gian để giúp xử lý xác. Vì vậy bà đã đoán ra người rớt là chú. Bà sợ chú trả thù mình, bất đắc dĩ chỉ dám đuổi mẹ đi. Vậy thì chú này là ai? Hải Khoác Thiên im lặng một lúc. Sau đó anh ấy nói một câu, khiến tôi cảm thấy lạnh sống lưng. Thực ra bạn chính là kẻ rớt người, chính là người chủ đó. Bạn đã bịa ra câu chuyện khổng lồ này đúng không? Về lý do, một học sinh tiểu học, tại sao lại đi cầu cứu một thầy giáo không quen biết? Đây chính là lỗ hổng lớn nhất. Bạn để Trần Lạc cầu cứu bạn, vì điều đó đủ an toàn. Câu chuyện bạn bịa ra cũng đủ kỳ quái. Bạn đã gửi nó vào nhóm chúng ta, là để tạo ra một ảo tưởng giúp bạn thoát tội. Để mọi người nghĩ rằng, bạn chỉ là một giáo viên tình cờ phát hiện bí mật của học sinh. Bạn chính là người chú trong nhật ký của Trần Lạc. Đúng không? Hải Khoác Thiên vẫn tiếp tục không ngừng nói. Sau đó họ bắt đầu phát hiện ra đủ loại chứng cứ tội lỗi. Cuối cùng tiếng còi cảnh sát vang lên từ xa. Trong nhóm vẫn có người gọi cảnh sát. Toàn bộ sự kiện phát triển đến đây, cho các bạn sẽ nghĩ tôi thật sự là kẻ rớt người đúng không? Trước khi tôi vén màn sự thật, tôi muốn mọi người suy nghĩ về một chuyện. Kinh doanh trên Internet, những gì bạn thấy có phải là sự thật không? Tôi tất nhiên đã thừa nhận tất cả tội lỗi và chỉ ra cho cảnh sát tại hiện trường. Quả nhiên, trong thức ăn cho heo tìm thấy DNA của bố Trần Lạc. Khi bị thẩm vấn, họ hỏi tôi động cơ rớt người. Tôi cũng nói là vì yêu mẹ của Trần Lạc. Điều này không phải sự thật. Những người tinh ý có thể nhận ra. Thực ra những người trong nhóm, tất cả những câu chuyện họ biết đều là tôi nói. Nói cách khác, mỗi chuyện tôi nói đều ẩn chứa sự dẫn dắt mạnh mẽ. Thực tế, những người trong nhóm còn phối hợp với tôi nhiều hơn tôi nghĩ. Còn về kẻ rớt người thật sự là ai, thì để cho các bạn trước màn hình tự phán đoán.